viên uống bổ gan cả gai leo gôn tích, đến hỗ trợ mát gan, giải độc và bảo vệ gan, đến tăng cường chức năng gan, đến hỗ trợ giảm nguy cơ tổn thương gan do, rượu bia, hóa chất độc hại. Được chiết xuất 100% từ các loại dược liệu thiên nhiên như diệp hạ châu 250mg, mật nhân 62,5mg, cát cắn 62,5mg, cả gai leo 60mg, rào cổ lam, bìm bìm, rau mã. Nên những ai suy giảm chức năng gan, do sơ gan, viêm gan, người uống nhiều bia rượu và sử dụng thuốc dài ngày gây hại cho gan, người bị vàng da, mẩn ngứa, mệt mỏi, chán ăn, tiểu vàng, men gan cao do chức năng gan suy giảm. Sản phẩm là hàng chính hãng, có tem mác và mã để quét, nên mọi người yên tâm sử dụng. Ngày uống 2 lần mỗi lần một viên, uống sau ăn 30 phút nhé. Giá chỉ có 79.000 còn được tặng, một tuyết xôi ecti sâu, giúp mát gan nữa nên hãy bấm vào, dò hàng và mua ngay nhé.